Này hàng chính hãng bơm bóp của Yamaha nha. Anh em nào cần độ xịn sò thì đây là hàng chính hãng nha mọi người. Giá hơi cao chút xíu so với hàng không chính hãng, nhưng mà nó cực kỳ bền luôn. Mua một cái là đáng đồng tiền bắt gạo luôn nha mọi người. Nhìn đó, cái cao su nó là NBR nha, NBR đó, nhìn cực kỳ xịn sò luôn. Đó phải đơn giản đâu, tại vì cái đồ hãng nó mắc, thậm chí nó mắc kinh khủng như vậy luôn. Xài đồ hãng là yên tâm mãi mãi luôn, mua một lần xài hoài luôn không hư.